Inox Toàn Diện xin chào các bạn. Hôm nay Inox Toàn Diện sẽ giới thiệu tới các bạn chiếc máy vắt lì tầm. Máy được ứng dụng khá rộng rãi và đa ngành nghề khác nhau, dùng để tách bã và tách nước. Máy được làm 100% inox 304, mặt bích và chân đế dày, chắc chắn, giúp máy